Ngày 1 tháng 6 năm 2022 thêm 1047 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết có 1047 ca COVID-19 mới tại 40 tỉnh, thành phố, Hà Nội vẫn nhiều nhất. Trong ngày có 9.542 ca mắc COVID-19, gấp 9 lần ca mới, tiếp tục không có F0 tử vong trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 31 tháng 5 đến 16 giờ ngày 1 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1047 ca nhiễm mới đều ở trong nước, tăng 37 ca so với ngày trước đó. Tại 40 tỉnh, thành phố có 871 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 245, Yên Bái 67, Vĩnh Phúc 61, Nghệ An 56, Bắc Ninh 44, Phú Thọ 42, Quảng Ninh 38, Quảng Bình 37, Tuyên Quang 34, Đà Nẵng 33, Lào Cai 32, Quảng Trị 28, Thành phố Hồ Chí Minh 26, Bắc Cạn 25, Lai Châu 23, Thái Nguyên 23, Thái Bình 20, Hà Nam 20, Hòa Bình 20, Bình Định 18, Ninh Bình 17, Hưng Yên 14, Hải Dương 14, Lâm Đồng 13, Hà Tĩnh 12, Nam Định 11, Bà Rịa Vũng Tàu 10, Sơn La 9, Cao Bằng 8, Hà Giang 7, Bình Thuận 7, Lạng Sơn 6, Thanh Hóa 6, Gia Lai 5, Bình Phước 5, Thừa Thiên Huế 4, Bắc Giang 4, Bình Dương 1, Vĩnh Long 1, Đồng Tháp 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Nam Định -38, Hải Phòng -18, Phú Thọ -17. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +44, Quảng Bình +25, Lai Châu +23. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.108 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.720.426 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.276 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.712.668 ca, trong đó có 9.469.023 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.600.730, Thành phố Hồ Chí Minh 609.426, Nghệ An 484.654, Bắc Giang 387.580, Bình Dương 383.775. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.542 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.471.840 ca thở oxy qua mặt nạ, 48 ca thở oxy dòng cao SFNC, 5 ca thở máy không xâm lấn, 2 ca thở máy xâm lấn, 3 ca ECMO, 2 ca từ 17 giờ 30 ngày 31 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 1 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.079 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 31 tháng 5 có 234.703 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 221.395.862 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.452.158 liều, mũi 1 là 71.481.342 liều, mũi 2 là 68.785.508 liều. Mũi 3 là 1.507.014 liều, mũi bổ sung là 15.054.890 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 42.349.705 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 273.699 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.470.979 liều. Mũi 1 là 8.937.289 liều, mũi 2 là 8.533.690 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 4.472.725 liều, mũi 1 là 4.054.548 liều, mũi 2 là 418.177 liều.